Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi ngươi rơi vào đường cùng, đừng quên rằng ngươi vẫn còn một con đường. Đó chính là phạm tội. Điều này không đáng xấu hổ. Tôi là một cảnh sát. Hôm nay tôi sẽ dùng chính một vụ án quân sự mà tôi từng trải qua để giải thích cho mọi người câu nói này rốt cuộc có ý nghĩa gì. Ngày 18 tháng 2 năm 2019, ký túc xá nữ Đại học Đông Liên đã xảy ra một vụ án giết người nghiêm trọng. Nạn nhân là hai nữ sinh năm thứ hai, sống tại phòng 311 ký túc xá nữ sinh. Tối ngày 18 tháng 2, người báo án là Lưu Hiểu Tĩnh cùng bạn đi ăn bên ngoài. Sau đó về ký túc xá. Lúc đó, Lưu Hiểu Tĩnh đã uống một ít rượu. Sau khi về ký túc xá, cô sợ đánh thức bạn cùng phòng nên không bật đèn mà đi ngủ. Kết quả là sáng hôm sau, Lưu Hiểu Tĩnh phát hiện ra hai nữ sinh cùng phòng đã bị sát hại dã man. Thi thể đặt trên giường trong ký túc xá. Máu được đựng trong các xô nhựa. Trên bức tường trắng của ký túc xá còn có mấy chữ siêu vẹo viết bằng máu. May mà người không bật đèn. Đằng sau câu nói này là một khuôn mặt cười. Đã 5 ngày trôi qua kể từ vụ án tại ký túc xá nữ Đại học Đông Liên. Vụ án đã gây xôn xao dư luận. Đội cảnh sát hình sự thành phố Thiên Hải chịu áp lực rất lớn. Hiện trường không để lại dấu vân tay của hung thủ. Dù điều tra kỹ lưỡng vẫn không phát hiện ai khả nghi vào ký túc xá nữ. Người báo án là Lưu Hiểu Tĩnh, cô có quan hệ tốt với hai nạn nhân. Không có động cơ giết người, cô cũng có chứng cứ ngoại phạm. Người nói những lời này là một nữ cảnh sát xinh đẹp khoảng 20 tuổi. Cô tên là Trương Thiên Ái. Đối diện cô là một người đàn ông trung niên, hơi mập mạp một chút. Khi nghe lời nói của Trương Thiên Ái, ánh mắt ông tôi trở nên sâu thẳm. Sau vài giây im lặng, ông tôi nhìn Trương Thiên Ái và nói: "Tiểu Ái, con đi tìm một người đi. Có lẽ chỉ có hắn mới có thể giúp chúng tôi." Nhanh chóng giải quyết vụ án hóc búa này. Số 168, đường Trường Pha. Đó là một căn nhà nhỏ 3 tầng độc lập. Trên nóc ngôi nhà, một thanh niên đẹp trai đang gác chân chữ mũ, ngồi trên một chiếc ghế đã cũ, thảnh thơi uống trà chiều. Bên cạnh hắn là hai cảnh sát hình sự. Chính là mỹ nhân Cảnh Hoa, Trương Thiên Ái và đồng nghiệp của cô, Vương Thao. Lâm Thần, tôi không phải người ở thế giới này. Tái sinh đến thế giới song song với trái đất này đã được một thời gian rồi. Trương Thiên Ái nhìn tôi, lịch sự nói: "Ngài Lâm, chắc ngài biết về vụ án ở Đại học Đông Bắc, phải không?" "À, nghe nói một chút, nhưng chưa tìm hiểu kỹ." Tôi hờ hững trả lời. "Ngài Lâm, nếu ngài chưa tìm hiểu kỹ, vậy để tôi nói rõ với ngài bây giờ." Tôi đột nhiên đưa tay ôm trán mình, khuôn mặt lộ vẻ đau đớn. Tôi vội vã xua tay về phía họ, nói: "Tôi nợ lão Tôn một ân tình, vậy nên tôi sẽ giúp hắn. Nhưng hôm nay tôi không rảnh, các người về trước đi." Nhìn vẻ mặt đau khổ và khó chịu của tôi, Trương Thiên Ái bất lực cắn môi đỏ, nói: "Được rồi, ngày mai tôi sẽ quay lại tìm ngài. Ngài Lâm Thần, xin lỗi vì đã làm phiền." Sáng sớm hôm sau, tôi thoải mái vươn vai một cách lười biếng. Ái cha, bị những ký ức trong đầu dày vò suốt 3 tháng, giờ cuối cùng cũng hợp nhất xong. Vừa thay xong quần áo, chuông cửa đã reo lên. Vừa mở cửa, đứng trước cửa chính là Trương Thiên Ái. Tôi lên xe cảnh sát của Trương Thiên Ái. Đường đi êm xuôi. Xe cảnh sát dừng lại giữa sân vận động Đại học Đông Lâm. Tôi mở cửa xe, bước xuống. Bên cạnh sân vận động, một nhóm cảnh sát nam đã chờ sẵn. Họ cùng nhau bước về phía tôi. Trong số đó có Vương Thao. Ngày hôm qua, bên cạnh Vương Thao là một người đàn ông cao lớn. Hắn tên là Phương Tân Châu, là đội trưởng tổ trọng án đội cảnh sát hình sự. Trương Thiên Ái lập tức chỉ vào tôi giới thiệu với họ: "Đây chính là Lâm tiên sinh mà cục trưởng Tôn nói." "Lâm tiên sinh, đây là đội trưởng tổ trọng án của chúng tôi, Phương Tân Châu." "À, Lâm tiên sinh, chào ngài." Phương Tân Châu nhìn tôi và đưa tay ra, ánh mắt tràn đầy kỳ vọng không thể che giấu. Tôi nhẹ nhàng bắt tay Phương Tân Châu. Lúc này, một chiếc xe cảnh sát khác đã chạy vào cổng Đại học Đông Lâm, dừng ngay bên cạnh chúng tôi. Cửa xe mở ra, thấy cục trưởng Tôn và vài cảnh sát lão luyện xuống xe và tiến về phía chúng tôi. Phương Tân Châu và nhóm lập tức chào theo nghi thức. Cục trưởng Tôn gật đầu đáp lễ. Ông đưa hai tay ra, mỉm cười bước về phía tôi.
À, Lâm Thần huynh đệ. Lần này nếu không phải, thật sự không còn cách nào, tôi sẽ không làm phiền ngươi. Cục trưởng Tôn chủ động bắt tay tôi. Thái độ và giọng điệu tràn đầy sự khách sáo. Tôi chỉ mỉm cười. Lão Tôn, dẫn tôi đến hiện trường vụ án. Cục trưởng Tôn gật đầu, vỗ tay và nói. Được rồi, huynh đệ, mời theo tôi. Chỉ để lại Phương tiên sinh đứng đó đầy bối rối. Tôi dưới sự dẫn dắt của Cục trưởng Tôn đến hiện trường vụ án, phòng ký túc xá nữ 311. Vừa bước vào ký túc xá, ánh mắt tôi đã bị mấy chữ lớn trên tường thu hút. Đó là dòng chữ viết bằng máu. May mà người không bật đèn. Tôi bước đến gần dòng chữ đó, nói với Cục trưởng Tôn. Lão Tôn, kể lại chi tiết vụ án một lần nữa. Cục trưởng Tôn gật đầu, rồi nói ngay. Vụ án xảy ra vào tối ngày 18 tháng 2. Rất nhanh ông đã kể xong tình hình, nhưng khuôn mặt vẫn đầy cay đắng. Hung thủ có khả năng chống phá điều tra rất mạnh, không để lại bất kỳ dấu vân tay nào tại hiện trường, ngay cả công cụ gây án cũng không tìm thấy. Hung thủ trong vụ án này gần như hoàn hảo. Tội phạm khiến chúng tôi không tìm ra điểm đột phá, vụ án mãi không phá được. Tôi vừa nghe Cục trưởng Tôn kể, vừa quan sát căn phòng này. Ánh mắt lướt qua hai chiếc giường sắt đầy máu. Rồi tôi quay lại, nhìn Cục trưởng Tôn và nói. Gọi người báo án, Lưu Hiểu Tĩnh, đến đây. Cục trưởng Tôn nhìn Phương Tân Châu phía sau mình. Phương Tân Châu dù bất mãn, nhưng vẫn gật đầu, ra hiệu rằng hắn đã hiểu. Sau đó hắn rời khỏi phòng 311. Không lâu sau, hắn dẫn Lưu Hiểu Tĩnh từ phòng học trở về. Khi bước vào ký túc xá, Lưu Hiểu Tĩnh tỏ ra rất sợ hãi, ánh mắt đầy hoảng loạn. Về vụ án này, có một số chuyện tôi muốn hỏi ngươi thêm. Tôi khoanh tay trước ngực, nhìn Lưu Hiểu Tĩnh với ánh mắt bình thản. Lưu Hiểu Tĩnh, ngươi và hai nạn nhân có quan hệ tốt chứ? Tôi bắt đầu hỏi. Lưu Hiểu Tĩnh nghe vậy, nhìn tôi, hơi cúi đầu và nói nhỏ. Vâng, tôi là bạn học của họ, chúng tôi có quan hệ rất tốt. Tôi tiếp tục hỏi. Ngươi chưa từng có mâu thuẫn với họ sao? Không có tranh cãi gì chứ? Lưu Hiểu Tĩnh lập tức trả lời. Không có, tôi gật đầu. Sau đó tôi hỏi về hành trình của cô tối đó. Không có điểm nào mâu thuẫn với lời khai trước. Tôi mỉm cười với Lưu Hiểu Tĩnh và nói. À, xét về thời gian, thực sự không có thời gian gây án, cũng không có động cơ, không thể là hung thủ. Phương Tân Châu khoanh tay, ánh mắt đầy bất mãn, hừ một tiếng. Lãng phí thời gian. Khi Lưu Hiểu Tĩnh rời đi, Cục trưởng Tôn nhìn tôi và hỏi. Lâm tiên sinh, ngài thấy thế nào? Gương mặt tôi vẫn bình thản. Lưu Hiểu Tĩnh này, cô ta có vấn đề. Lời nói của tôi khiến mọi người giật mình. Phương Tân Châu vội hỏi. Có vấn đề gì? Tôi điềm tĩnh đáp. Khi nãy tôi hỏi cô ta một số câu, cô ta đã nói dối. Một cảnh sát lão luyện hỏi ngay. Cô ta nói dối ở câu nào? Lần nói dối đầu tiên là khi tôi hỏi cô ta về mối quan hệ với hai nạn nhân. Cô ta đã liếc mắt, ánh mắt lướt qua vai tôi trong một giây. Lần nói dối thứ hai là khi tôi hỏi cô ta có từng mâu thuẫn với hai người đó không. Khi trả lời, cô ta hơi nhún vai. Trong những câu hỏi sau, cô ta không nhún vai lần nào nữa. Ánh mắt cũng không lảng tránh. Điều này chứng minh đây không phải hành động thói quen, mà là phản ứng vô thức khi nói dối. Phương Tân Châu bĩu môi, nói. Hừ, vậy ngươi giải thích sao về chứng cứ ngoại phạm của cô ta? Tôi liếc nhìn hắn và nói. Điểm này tôi cần tự mình kiểm tra lại. Nói xong, tôi quay sang Cục trưởng Tôn, nói. Lão Tôn này, Lưu Hiểu Tĩnh bên đó, ngươi hãy cho người giám sát cô ta. Bây giờ tôi muốn gặp giáo viên của Lưu Hiểu Tĩnh và các nạn nhân. Cục trưởng Tôn gật đầu, quay sang nói với Trương Thiên Ái. Tiểu Ái, ngài Lâm muốn điều tra gì trong trường? Cô phải đi cùng và hỗ trợ hết mức có thể. Vâng, tôi đã hiểu. Tôi liền bước ra ngoài, đến cửa ký túc xá. Đột ngột dừng lại, quay đầu nói với Cục trưởng Tôn. À đúng rồi, ngươi hãy cho người kiểm tra phòng giám sát của trường. Tất cả đoạn phim gần đây có xuất hiện Lưu Hiểu Tĩnh đều phải mang đến cho tôi. Tôi muốn xem. Cục trưởng Tôn lập tức sắp xếp.
Rất nhanh, dưới sự dẫn dắt của Trương Thiên Ái, tôi đã đến trước cửa một văn phòng. Văn phòng giáo viên bộ môn. Trương Thiên Ái liền chỉ về một hướng và nói: Ngài Lâm, đây là giáo viên ngữ văn của Lưu Hiểu Tĩnh và các nạn nhân. Cô ấy là một giáo viên khoảng 20 tuổi, tên là Dĩ Thải Huân. Vài phút sau, tôi vội vàng bước ra khỏi văn phòng, yêu cầu Trương Thiên Ái gọi tất cả các học sinh liên quan đến Lưu Hiểu Tĩnh và các nạn nhân đến gặp tôi. Họ làm việc rất hiệu quả. Những học sinh liên quan đến vụ án rất nhanh đã tập trung tại khu vực xanh. Tôi bắt đầu hỏi từng người một. Mất gần 1 giờ đồng hồ, tôi mới ra hiệu cho các học sinh rời đi. Trương Thiên Ái ở bên cạnh liền hỏi: Sao rồi, có manh mối giá trị nào không? Tôi gật đầu, mê mông. Giờ các người không cần theo tôi nữa. Nhanh đi đến phòng giám sát, lấy tất cả đoạn phim có Lưu Hiểu Tĩnh xuất hiện trong trường, mang hết cho tôi. Mánh khóe của Lưu Hiểu Tĩnh đã bị tôi nhìn thấu, chỉ còn bước cuối để xác nhận. Tôi lại quay về dưới tòa ký túc xá. Một chiếc xe cảnh sát đang đỗ gần ký túc xá. Lúc này cửa xe mở ra, 4 người, 2 nam 2 nữ, bước xuống. Họ là 2 cặp vợ chồng, cha mẹ của 2 nạn nhân. Một cặp ăn mặc khá giản dị, cặp còn lại trông khá già hơn. Người đàn ông đeo một chiếc dây chuyền vàng lớn trên cổ. Tôi liền trò chuyện với 2 cặp vợ chồng, hỏi họ về các mối quan hệ của con gái và có thù hằn gì với ai không. Chu Đại Vũ là cha của một nạn nhân, chú Mỗ. Ông tôi đeo dây chuyền vàng lớn trên cổ và có hình xăm chữ thập gần tay. Ông nhìn tôi và tức giận mắng: Các người cảnh sát làm cái quái gì vậy? Cả ngày chỉ biết hỏi. Tôi lạnh lùng nhìn ông tôi và nói: Tôi hỏi gì, ông phải trả lời thật. Hôm nay các người sẽ biết ai là kẻ đã rớt con gái các người. Lời này vừa dứt, Chu Đại Vũ lập tức sáng mắt lên. 3 người còn lại cũng không khác mấy, thái độ ngay lập tức trở nên tích cực hơn. Vừa dứt câu hỏi, Trương Thiên Ái thở hổn hển chạy đến. Ngài Lâm, đoạn video giám sát ngài cần, chúng tôi đã tìm thấy toàn bộ. Tôi gật đầu nói: Dẫn tôi đến phòng giám sát. Trong phòng giám sát, có người nhíu mày, giọng nói khá khó chịu. Tìm lâu như vậy mà chỉ được có từng này thôi à? Phương Tân Châu đứng bên cạnh không khách sáo nói với tôi: Nếu người thấy dễ, thì tự mà làm đi. Nghe vậy, tôi lạnh lùng liếc nhìn Phương Tân Châu, sau đó nói với viên cảnh sát thạo về máy tính: Hãy chuyển tất cả hình ảnh giám sát đến 5 ngày trước vụ án. Phòng giám sát này có tổng cộng 10 màn hình LCD lớn, chia thành 2 hàng, mỗi hàng 5 màn hình. Trên mỗi màn hình hiển thị 8 khu vực giám sát của các camera khác nhau. Tôi chăm chú nhìn 10 màn hình và nói: Tăng tốc lên 20 lần. 10 màn hình LCD với 80 khu vực giám sát. Hình ảnh trên đó nhấp nháy rất nhanh, khiến người xem cảm thấy chóng mặt, người khác thì ngồi không yên. Họ nghĩ rằng tốc độ 20 lần là quá nhanh. Hơn 10 phút sau, tôi đột nhiên nói: Tạm dừng ở khu vực giám sát thứ 5, màn hình thứ 3, màn hình thứ 7. Tạm dừng ở khu vực giám sát đầu tiên. Tôi vỗ vai viên cảnh sát và nói: Được rồi. Ngươi tránh ra. Tôi ngồi xuống và bắt đầu điều khiển chuột, tỉ mỉ quan sát những đoạn video giám sát. Sau một lúc lâu, tôi đứng dậy từ chỗ ngồi và nói: Xong rồi, vụ án này có thể phá. Lúc này đã là hoàng hôn, bầu trời dần trở nên tối. Tại sân vận động Đại học Đông Lâm có hơn 100 giáo viên và học sinh đang chờ. Cha mẹ của 2 nạn nhân cũng có mặt. Trước đó tôi đã nói hôm nay sẽ phá án. Tất cả mọi người đều đang chờ câu trả lời của tôi. Trên bục cao của sân vận động, một số cảnh sát hình sự đang bận rộn, treo một tấm vải trắng lên khung dựng sẵn. Dưới tiếng bàn tán của học sinh, tôi cùng cục trưởng Tôn và Trương Thiên Ái tiến lên bục cao giữa sân vận động. Ánh mắt tôi quét qua mọi người. Sau đó tôi bắt đầu nói: Được rồi, tất cả im lặng nào. Hung thủ, tôi đã tìm ra. Hung thủ là ai? Nhanh nói đi, ai là hung thủ? Trong đám đông, có người lớn tiếng hỏi. Tôi im lặng vài giây, bình thản nói: Hung thủ chính là bạn cùng phòng và bạn học của 2 nạn nhân. Lưu Hiểu Tĩnh. Lời vừa dứt, đám đông lập tức xôn xao, nhìn theo ánh mắt của tôi, một hướng khác. Kia, Lưu Hiểu Tĩnh đang đến. 2 cảnh sát nam đi phía sau Lưu Hiểu Tĩnh, áp giải cô ta lên bục cao. Vừa bước lên, Lưu Hiểu Tĩnh đã vô cùng kích động.
Ngài Lâm, tôi không giết người, tôi không giết người. Tôi nhìn Lưu Hiểu Tĩnh và nói, nếu tôi nói ngươi là hung thủ, chắc chắn tôi có chứng cứ rõ ràng. Tôi nhìn chằm chằm vào Lưu Hiểu Tĩnh, lạnh lùng hỏi. Lưu Hiểu Tĩnh xuất hiện trong trường ngày 18 tháng 2. Thực sự là ngươi sao? Nghe câu hỏi của tôi, đôi mắt Lưu Hiểu Tĩnh mở to, trên khuôn mặt lộ rõ sự hoảng sợ, nhưng rất nhanh cô ta che giấu được. Ngài Lâm, ngài nói vậy là sao? Tôi không hiểu. Lưu Hiểu Tĩnh ngây người hỏi lại. Tôi cười và nói, tôi biết ngươi sẽ không thừa nhận, nhưng ngay sau đây tôi sẽ khiến ngươi không thể phủ nhận. Tôi ngồi xuống, cắm một chiếc receiver vào máy tính bên cạnh. Rất nhanh, một đoạn video được chiếu lên tấm màn lớn. Hình ảnh cho thấy Lưu Hiểu Tĩnh đang ăn tại bàn. Tôi bấm nút tạm dừng. Mọi người hãy nhìn kỹ hình ảnh dừng này. Mọi người hãy chú ý ngón cái tay phải của Lưu Hiểu Tĩnh. Vào ngày xảy ra vụ án, móng tay ngón cái của Lưu Hiểu Tĩnh đã được cắt gọn, chỉ dài khoảng 1mm. Nói xong, tôi bấm vài lần chuột. Lập tức chiếu một đoạn video khác. Video được quay trước cửa phòng ký túc xá 311. Trong video, cảnh sát đang thẩm vấn Lưu Hiểu Tĩnh. Lưu Hiểu Tĩnh trông rất sợ hãi và hoảng loạn, thỉnh thoảng còn giơ tay lau nước mắt. Khi Lưu Hiểu Tĩnh làm động tác lau nước mắt, tôi lập tức bấm dừng video. Mọi người hãy nhìn, đây là video quay ngày hôm sau vụ án. Hãy chú ý, móng tay ngón cái tay phải của Lưu Hiểu Tĩnh lúc này đã dài đến 1cm. Tôi nhìn chằm chằm vào Lưu Hiểu Tĩnh, lạnh lùng hỏi, Lưu Hiểu Tĩnh, ngươi nói cho tôi biết, trong một đêm, làm thế nào mà móng tay ngươi mọc dài thêm 8 đến 9mm? Ngươi làm cách nào? Cục trưởng Tôn, Phương Tân Châu, Vương Thao và các cảnh sát lão luyện khác, ai nấy đều lộ vẻ ngạc nhiên. Dưới sân, các giáo viên và học sinh ngay lập tức nổ ra tiếng xì xào lớn. Wow! Ánh mắt Lưu Hiểu Tĩnh lảng tránh, lời nói bắt đầu lắp bắp, không thốt nên lời. Nếu ngươi không có gì để nói, thì bây giờ tôi sẽ vạch trần cách ngươi gây án. Tôi tự tin nói, Lưu Hiểu Tĩnh, ngươi có mâu thuẫn sâu sắc với hai nạn nhân. Vì vậy, ngươi đã liên lạc với một cô gái giống hệt ngươi. Đó là ai? Đó chính là chị em song sinh của ngươi. Về lý do tại sao sổ hộ khẩu chỉ có tên ngươi, điều này có thể giải thích, ngươi sống trong gia đình đơn thân phải không? Nhưng mẹ ngươi sinh 2 con gái, sau đó cha ngươi bế một người đi. Ngươi và cô gái đó đã bàn bạc, quyết định gây án vào đêm 18 tháng 2. Sáng hôm đó ngươi cố ý rời ký túc xá muộn hơn, rồi lén lút rời đi. Sau khi họ rời đi, ngươi trốn dưới gầm giường để ẩn nấp. Cô gái giống ngươi như đúc, đi vào từ cửa phụ không có camera giám sát của trường. Tôi đã hỏi những bạn học của ngươi, một người nói rằng ngươi có vẻ kỳ lạ trong giờ học hôm đó. Khi gọi tên ngươi, phải mất vài giây ngươi mới phản ứng. Bình thường khi người khác gọi tên thật của ngươi phản ứng trong chưa đầy nửa giây. Hơn nữa, bạn học của ngươi nói ngươi là người ăn chay. Nhưng hãy xem camera, ngươi được gọi là Lưu Hiểu Tĩnh lại gọi món thịt. Người này đã giúp ngươi có chứng cứ ngoại phạm. Còn ngươi thì sao? Ngươi ở trong ký túc xá cắt xác 2 nạn nhân nữ. Về công cụ gây án, dựa trên phân tích vết cắt trên thi thể, đó là lưới cưa thép, có răng cưa không 1mm. Trong ký túc xá của các ngươi có kìm cắt, ngươi đã dùng kìm cắt để bẻ lưới cưa thép thành từng đoạn nhỏ. Sau đó vứt xuống bồn cầu và xả nước. Khuôn mặt Lưu Hiểu Tĩnh trên bục tái nhợt. Cô ta đột nhiên run rẩy, rồi ngất đi, ngã xuống đất. Chết tiệt, lại là ngươi, chính ngươi đã giết con chúng tôi. 2 cặp cha mẹ dưới sân, khi biết chắc Lưu Hiểu Tĩnh là hung thủ, họ kinh hoàng và hét lên. Tôi bình thản hỏi Lưu Hiểu Tĩnh, rốt cuộc là mối thù gì sâu nặng đến mức khiến ngươi làm ra hành động tàn ác như vậy? Là hắn, chính là hắn. Lưu Hiểu Tĩnh đột nhiên hét lớn, chỉ tay về phía cha của nạn nhân, Chu Đại Vũ. Chu Đại Vũ nghe vậy thì sững sờ, rồi giận dữ hét lên, đồ khốn, ngươi nói gì? Lưu Hiểu Tĩnh nhìn Chu Đại Vũ với ánh mắt đầy căm hận. Sau đó từ từ kể lại sự việc. Năm Lưu Hiểu Tĩnh 11 tuổi, Chu Mỗ Khiêm vì muốn cô có thể học tại một ngôi trường tốt hơn, họ đã chuyển từ quê lên thị trấn. Tại một khu vực hẻo lánh ở thị trấn, thuê một căn phòng nhỏ. Một đêm nọ, rất khuya, một kẻ lạ mặt đột nhập vào phòng của 2 mẹ con. Kẻ lạ đó có thân hình to lớn, lập tức nhảy lên giường và đè mẹ của Lưu Hiểu Tĩnh xuống. Lưu Hiểu Tĩnh, khi cố giúp mẹ chống lại kẻ đó, cô nhìn thấy hình xăm chữ thập trên người của kẻ lạ mặt. Đó là hình ảnh mà cô không bao giờ quên, nhưng sau đó cô bị đánh ngất. Khi tỉnh dậy, cô thấy mẹ mình ôm chân co ro trước giường.
cơ thể run rẩy, đôi mắt ngấn lệ. Mẹ của Lưu Hiểu Tĩnh vì sợ điều tiếng, đã không thể ngẩng đầu lên nổi, nên chọn cách im lặng và không báo án. Nhưng từ đó bà trở nên trầm cảm, thường xuyên ngồi thất thần một mình. Cuối cùng qua đời sau một thời gian. Kể từ đó, Lưu Hiểu Tĩnh luôn mang theo sự thù hận. Cho đến khi cô gặp hai người, nạn nhân Lý Mỗ và Chu Mỗ, và Lý Mỗ thường xuyên bắt nạt cô, ép Lưu Hiểu Tĩnh dọn dẹp phòng cho họ, thậm chí còn đe dọa nếu cô không nghe lời, họ sẽ thuê người đánh cô. Một ngày nọ, cha của Chu Mỗ, Chu Đại Vũ, đến thăm con gái. Lưu Hiểu Tĩnh đã nhìn thấy hình xăm chữ thập trên người của ông tôi, hình ảnh mà cô không bao giờ quên. Ngọn lửa căm hận trong lòng cô bùng cháy dữ dội. Một ngày nọ, một cô gái giống hệt Lưu Hiểu Tĩnh tìm đến cô. Cô gái đó chính là em gái song sinh của cô. Ngày trước, khi cha mẹ chia tay vì mâu thuẫn, cha đã mang em gái đi. Khi em gái trưởng thành, cha mắc bệnh nặng và có một tâm nguyện là muốn được gặp lại Lưu Hiểu Tĩnh và mẹ của cô. Em gái đã thay cha hoàn thành tâm nguyện này và tìm gặp được Lưu Hiểu Tĩnh. Hai chị em bắt đầu lên kế hoạch, họ không thể lặng lẽ rớt Chu Đại Vũ. Vì thế đã chuyển mục tiêu và tạo ra vụ án tại ký túc xá 311.